A Bridge to Success. Part 1. Monday, November 4th, 2019, 8:59 a.m. The calming sound of early riser woke Naomi from a deep and relaxing sleep. She struggled for a minute trying to find her phone before turning the alarm off. And with the pesky alarm off, she could begin her day. She went into the bathroom to freshen up. First brushing and combing her thick black hair, then brushing her teeth, then taking a shower. After putting a towel on her body, she went into her closet and put on a floral print corduroy pinafore dress, a white long-sleeved turtleneck, and a pair of brown ankle boots. She went to the kitchen and began to make coffee. She opened the windows, letting in the fresh breeze. The sound of a beautiful pitohui singing peacefully in the fall atmosphere. Ding! There went the coffee machine. Naomi picked up her coffee mug and sat down at the bar. She took a sip and opened her laptop, logging into the most important things: YouTube, Gmail, Facebook, the usual social media an average woman in her mid-20s would be using. After logging into Gmail, she noticed there was an email from the Manchester University. Her heart raced as she opened the email. Subject: Acceptance Letter. Dear Ms. Lamar, I am glad that you are interested in joining us for this school year. As you already have known, we teach many classes and provide scholarships for those who don't have the money to pay for such an education. I also heard that you're an inspiring author. As a novelist myself, it is music to my ears that someone would be interested in fine art of literature. I speak for everyone when I say, we will be glad to have you attend our school. Because here at Manchester University, acceptance is the most important thing. Our contact information is in the previous email was sent to your account. When you arrive to New York, there will already be a condo complex in your name, along with your own car. We can't wait to see you smile. Sincerely, Professor Oswald Wintringham. Naomi nearly choked on her coffee. Startled, she reread the email again and with astonishment jumped around her kitchen, almost tripping on the leg of her chair. She immediately began to reply to email, being careful and making sure she didn't mess up a single word. After calming down, she picked up her phone and dialed the number provided in the previous email. Hello. She took a breath and spoke. Hi, my name Naomi Lamar and I'm calling about the email I received from your school. Okay ma'am, did you apply for our school? Because that's the only way for you to receive it. Yes, I actually applied last week. The bottom of the letter says Professor Oswald Wintringham. The lady tone changed. Ah, yes, Professor W. I heard about you from him. Are you calling about the time and location? Actually yes I am. See, I live all the way in Colorado and I'm not sure of where the college is. That is fine, we are in Saratoga Springs, New York, but since you seem far, we will automatically pay for your plane ticket here. Naomi felt relieved, thinking about how she would be able to pay for a plane ticket. Gladly that problem was solved. Question: what time should I start packing my things? Well, the professor would like to meet you by tomorrow, so I would say today. Okay, thank you. And with that she hung up the phone. She sat there for a minute, planning everything out in her head. She had already planned to go to a cafe, but this was actually something she would be looking forward to. Naomi, being a writer since she was 14, had dreamed of going to this college. Planning ahead, saving up money, taking writing lessons, she was actually ready for this day to come. She went back up to her room and began to pack her belongings and tossing each bag over the balcony of the second floor. As she was packing, she couldn't help but to go in the attic. She pulled down the ladder and went up, nearly falling but caught her balance. She turned her flashlight on and began to search in the old rusty boxes that had been there for almost 2 years. There, in the corner of the attic was a small box label. Một cầu nối đến thành công phần 1 thứ hai, ngày 4 tháng 11 năm 2019, 8 giờ 59 sáng. Âm thanh êm dịu của Early Riser đánh thức Naomi từ giấc ngủ sâu và thư giãn. Cô phải vật lộn trong 1 phút cố gắng tìm điện thoại của mình trước khi tắt báo thức. Và khi tắt chuông báo động, cô ấy có thể bắt đầu một ngày của mình. Cô ấy vào phòng tắm để tắm rửa. Đầu tiên đánh răng và chải tóc đen dày của cô, hơn là đánh răng, hơn là tắm. Sau khi đặt một chiếc khăn lên người, cô đi vào tủ quần áo và mặc một chiếc váy vải to sợi pinafore in hoa, một chiếc áo cao cổ tay dài màu trắng, và một đôi giày mắt cá chân màu nâu. Cô đi đến nhà bếp và bắt đầu pha cà phê. Cô mở cửa sổ, để trong làn gió trong lành. Âm thanh của một pitohui xinh đẹp hát yên bình trong bầu không khí mùa thu.
Đinh, đó là máy pha cà phê. Naomi nhặt cốc cà phê lên và ngồi xuống quán bar. Cô ấy nhâm nhi và mở máy tính xách tay của mình, đăng nhập vào những thứ quan trọng nhất YouTube, Gmail, Facebook. Bạn biết phương tiện truyền thông xã hội thông thường mà một phụ nữ trung bình ở độ tuổi 20 sẽ sử dụng. Sau khi đăng nhập vào Gmail, cô nhận thấy có một email từ Đại học Manchester. Tim cô ấy chạy đua khi cô mở email. Tiêu đề thư chấp nhận cô Lerma thân mến, tôi rất vui vì quý vị quan tâm đến việc tham gia cùng chúng tôi trong năm học này. Như bạn đã biết, chúng tôi dạy nhiều lớp học và cung cấp học bổng cho những người không có tiền để chi trả cho một nền giáo dục như vậy. Tôi cũng nghe nói rằng bạn là một tác giả truyền cảm hứng. Là một tiểu thuyết gia, đó là âm nhạc cho tai tôi rằng ai đó sẽ quan tâm đến mỹ thuật văn học. Tôi nói thay cho tất cả mọi người khi tôi nói, chúng tôi sẽ rất vui mừng khi các bạn đến trường của chúng tôi. Bởi vì ở đây, tại Đại học Manchester, chấp nhận là điều quan trọng nhất. Thông tin liên hệ của chúng tôi là trong email trước đó đã được gửi đến tài khoản của bạn. Khi bạn đến New York, họ sẽ là một khu phức hợp chung cư trong tên của bạn. Cùng với chiếc xe của riêng bạn, chúng tôi không thể chờ đợi để gặp bạn mặt cười. Trân trọng, giáo sư Oswald Winteringham. Naomi suýt bị nghẹt thở vì cà phê của cô ấy. Sửng sốt, cô đọc lại email một lần nữa và với sự ngạc nhiên nhảy xung quanh bếp của cô gần như vấp ngã trên chân ghế của cô. Cô ngay lập tức bắt đầu trả lời email, cẩn thận và đảm bảo rằng cô ấy không gây rối lên một từ nào. Sau khi bình tĩnh lại, cô nhấc điện thoại lên và quay số điện thoại được cung cấp trong email trước đó. Xin chào, cô ấy hít thở và nói. Chào, tôi tên Naomi Lerma và tôi đang gọi về email tôi nhận được từ trường của bạn. Được rồi, thưa bà đã nộp đơn xin vào trường của chúng tôi vì đó là cách duy nhất để cô nhận nó. Có, tôi thực sự áp dụng vào tuần trước. Phần dưới cùng của bức thư nói giáo sư Oswald Winteringham, giọng phụ nữ đã thay đổi. Vâng giáo sư W, tôi nghe nói về bạn từ ông ấy. Bạn đang gọi về thời gian và địa điểm. Trên thực tế tôi thấy tôi sống tất cả các cách ở Colorado và tôi không chắc chắn về nơi trường đại học là. Đó là tốt, chúng tôi đang ở Saratoga Springs, New York, nhưng kể từ khi bạn có vẻ xa, chúng tôi sẽ tự động trả tiền cho bạn vé máy bay ở đây. Naomi cảm thấy nhẹ nhõm, suy nghĩ về cách cô ấy sẽ có thể trả tiền cho một chiếc máy bay vé. Vui vẻ rằng vấn đề đã được giải quyết, câu hỏi tôi nên bắt đầu đóng gói đồ đạc vào lúc nào? Vâng, giáo sư muốn gặp bạn vào ngày mai, vì vậy tôi sẽ nói hôm nay. Được rồi, cảm ơn. Và với điều đó, cô ấy đã treo điện thoại. Cô ấy ngồi trong 1 phút lập kế hoạch mọi thứ trong đầu. Cô ấy đã lên kế hoạch đi đến một quán cà phê nhưng điều này thực sự là điều mà cô ấy sẽ mong đợi quá. Naomi, là một nhà văn từ năm 14 tuổi, đã mơ ước được vào trường đại học này. Lên kế hoạch trước, tiết kiệm tiền, tham gia các bài học viết, cô ấy đã sẵn sàng cho ngày hôm nay sắp tới. Cô trở lại phòng của mình và bắt đầu đóng gói đồ đạc của mình và ném mỗi túi trên ban công của tầng 2. Khi đang đóng gói, cô không thể không đi trên gác mái. Cô kéo xuống sau và đi lên, suýt rơi xuống nhưng bắt được thăng bằng. Cô bật đèn pin của mình và bắt đầu tìm kiếm trong các hộp gì cũ mà đã được của họ gần 2 năm. Ở đó, ở góc gác mái.